good morning, hello cả nhà, hello. Hôm nay không quay đường nữa mà quay người nha. Hôm nay mình đi xa chút, có chở Ryan đi học. Ryan say hello, Ryan. Loud rồi man. Hello, Ryan say hello. Sáng nay trời mưa, quý vị ơi. Mình đang nghe radio đó là nói về chương trình cái sự kiện của Israel với Hamas, chiến tranh ở Trung Đông đó. Ok, Israel nói là sẽ không ngừng bắn. Họ dùng chữ ceasefire đó, ceasefire. Well, I suppose that's one way of putting it, isn't it? I mean, certainly there's been an awful lot of representations made to Israel from the likes of President Biden, Secretary of State Antony Blinken, from France, the United Kingdom, lots of countries all around the world, countries which do support Israel and back Israel's right to defend itself. So yeah, perhaps giving into international pressure. Tất cả những cái nước lớn như Anh Lành, Mỹ, phương Tây đó ủng hộ Israel rất là nhiều. The representative of Western government, the Arab world and the UN, all that to sort of ramp up the conversation and encourage Israel to at least negotiate some sort of pause. We have been hearing stories of military attacks by other terrorist groups on United States bases here and there, and Israeli bases as well. Are other groups now more involved than they were in the beginning? There's definitely a risk of that happening and concerns about it happening. But the attacks you're talking about, pretty much daily drone attacks on US military bases in Syria and Iraq, most of them have been pretty much failures. Although there has been some từ ngày cuộc chiến của Israel tới nay đó thì những cái chiến trường của Mỹ ở Trung Đông bị tấn công rất là nhiều, cộng luôn cả Do Thái, tấn công bằng máy bay không người lái rất là nhiều, số lượng rất là tăng, họ gọi là không báo. So this was the United States attempting to defend itself by taking out the possibility of some of these groups attacking US bases. Is this the first time the US has actually struck something that is directly Iran's? Certainly in this conflict it is, but there's things happening all over the region. We've talked about skirmishes on the northern Israeli border with Hezbollah and Israel, but the US is very active elsewhere. And the other day, cũng là lần đầu tiên Mỹ phản công lại những cái mục tiêu mà nằm trong Iran đó. Nhiều mục tiêu mà Mỹ đã bắn quả tiễn lại. Rockets á. Well, Hamas is vastly outgunned in this circumstance. They're taking on one of the largest militaries in the Middle East in Israel. They know they can't beat Israel on equal footing in a straight war. In the short term, they want to draw this out for as long as possible using guerrilla tactics. But beyond that, the forever war means a struggle one way or another until Israel no longer exists. They don't believe that Israel has the right to exist, and they say that they will fight until the end to ensure that. So cái vấn đề mà nan giải đó là những cái nước Trung Đông bên kia không có chấp nhận Hồi giáo, không chấp nhận những nước Hồi giáo không chấp nhận Do Thái là một đất nước được độc lập. Đó là cuộc chiến kéo dài đó, rất là nan giải. Sẽ không cho Do Thái tồn tại. Thì đài cứ mỗi 5 phút là phải báo về tin tức, không phải báo về tin tức mà người ta cho mình biết về cái điều kiện giao thông như thế nào. Tự
cái radio buổi sáng ở bên Mỹ nó rất là quan trọng về giao thông, để mình nghe, để mình biết mình tránh những cái đường nào mà bị kẹt xe. Thì cái giao thông rất là quan trọng ở đây, tại vì có thể làm cho nhân viên đi trễ, hoặc là mình bị tai nạn mà bất thình lình, có thể bị kẹt 1 tới 2 tiếng đồng hồ. Bắt đầu mưa rồi, ngày hôm nay mưa, nhiệt độ có thể xuống 50 độ F. Nhiệt độ không có thay đổi bao nhiêu, có cao 50 và thấp 48 độ F. Ok, có thể lên 60 thứ Chủ nhật và thứ Hai. And I saw some pictures. A friend of mine was out there, took some pictures of the cast, and they were giving interviews and such. The movie actually premiered last week, but this was the Texas premiere. I got to tell you, Texas premiere, phim con mèo, phim cast coming out. And time has caught up with him a little bit. Sure, much different. I haven't looked at a picture of the Von Erichsen. Yeah, to be honest with you, 30 years maybe. Yeah. Kevin is the only one not frozen in time in our memory. Yeah. This is I got a couple of quick reviews from the movie. Okay. A heartbreaking tragedy steeped in Americana. Efron, we're talking about the stars. Efron, White, Simon, Dickinson added such depth to their portrayal of the Von Erich family. It makes what happened sting that much more. Artful, empathetic, and at times exhilarating. The Iron Claw delves into the tragic story of the Von Erichs with the utmost reverence. Zac Efron delivers his most physically and emotionally demanding performance. Some of the best depictions of wrestling ever seen on film. A profound human drama of love, family. Okay, tới trường của... Okay, bye con. Great, good reviews, and yeah, it is. The story of the Von Erichs. I remember getting up and watching the Von Erichs wrestle. Yeah, you know, I actually will make a point to see this movie. I got a little bit of the trailer. You want to hear it? Oh, please, yeah. Cái này người ta đang review cái phim mới ra ở đây. Mom tried to protect us with God. Pop tried to protect us with wrestling. He said if we were the toughest, strongest, nothing had ever hurt us. I believed it. We all did. I want you to join your brothers in the ring. Yes, sir. I love that. Now, we all know Harry's my favorite, then Kev, then David, then Mike. But the rankings can always change. What do you want in life, Ken Bonner? More ribs? I want to be with my family. You know, be with my brothers. Boy, I can tell you one thing. Somebody said, what do you want in life? The first thing out of my mouth would not say, I want to be with the family. I want to be with the family. Want more ribs? Yeah. Two things that I can actually say. I'll take the ribs. There's nothing wrong with saying that at all. I got Kevin Von Erich here right up there, and he's talking, but I have no idea what he's saying. Cái khu vực trường học mình chỉ chạy được có 20 mile một giờ, rất là thận trọng. Khu vực này của học sinh để lý mình John cho mình. Yeah, I'm sure you can find that on the website. Yeah, but story, a world famous sportatorium because Elvis did a worldwide hookup from there once back in the 50s or 60s. Giấc này là 7 giờ đó. Trời rất là còn mù tối, bị mưa phùn, mưa rầm râm, có vẻ thấy như là rất là mù. Sáng đi làm thấy rất là mù. Thời tiết thì xe lạnh mà. Thì buổi sáng ở Mỹ đó quý vị, thì sáng đưa con đi học, xong rồi đi tới đường làm của mình, cái công ty của mình, xã làm của mình. Closing
closing arguments today in the Methodist Dallas murder trial. Story coming up. Give me the VIN. What I just say? Give me the VIN.com. Sometimes I get, my eyes whatever. Anyway, give me the VIN.com. This is the best place you can go to get more money for your car if you're going to trade it in. If you're going to sell it, this is where you need to go. Give me the VIN.com. Now, John Clay Wolf and his family, don't go by his house because he's got 400 used cars sitting in front of it, and that's not the steam. But you want to put more money in your pocket, this is where you go, because they will pick up your car, they'll pay it off for you if you owe anything on it, and then they'll get you paid. That's right. It's very easy. Go to GiveMeTheVIN.com. You put in your VIN, a couple of pictures, 2 or 3 pictures, and you're going to have to wait a full 60 seconds probably before you get a VIN back. So before you trade it in on another car, or a new car, or whatever, go ahead and try to put some more money in your pocket with GiveMeTheVIN.com. Better 5-star Better Business Bureau rated car buyer is GiveMeTheVIN.com. Sell on your car. GiveMeTheVIN.com. So easy you can do it in your underwear. 12 minutes of news, traffic, weather, and sports. Next on Youth Talking 20, WTAD and 99.5 FM HD2. WFAA News at 6 and 10 p.m. features bold reporting. Several facilities in the building that sustained so much damage. Dynamic coverage. Sẽ kết thúc video đây để quý vị tiếp video ngày mai. Có thể là Tạm chào. hôm nay mưa nguyên ngày đó. Content. Thì theo như dự báo thời tiết thì cái đợt lạnh nóng này là hết luôn rồi, bắt đầu vô đông chính thức rồi. Cao nhất chừng 60 hay là 50. From Red Mountain Weight Loss, they now have a full-strength semaglutide for half the price of Ozempic. It's called Revelex. Unlike Ozempic, Revelex eliminates side effects, so there's no stomach pain or nausea, just weight loss. And Revelex is a tablet, not a shot, so you can skip the weekly doctor visit. You can lose up to 15 pounds a month with this, with no shots, no side effects, just results, and at half the price. So go to Red Mountain Weight Loss right now. RedMountainWeightLoss.com. That's RedMountainWeightLoss.com. Where's your pain? In your knees? Hips? Maybe your back? Well, don't let it sideline you any longer. And don't let them tell you that surgery is your only option. I want you to call QC Kinetics, the future of pain relief. Lambo here. QC Kinetics is the nation's leader in regenerative medicine, restoring and repairing damaged joint tissue the natural way. This is the science of using properties of your own body to bring you lasting relief without any drugs and without any downtime. QC Kinetics is trusted by patients all over America. Over 150 clinics nationwide with advanced protocols that can get you moving again. Get started now so you can live big in 2024. Talk about a great time of your FSA and HSA. Put them to work, getting you the relief you need so badly. These new advanced regenerative treatments are getting amazing reviews for people with arthritic pain or pain from an injury. Call them at 972-972-8610. That's 972-972-8610. With offices in Dallas, Fort Worth, Plano, Grapevine, and Richardson, it's QC Kinetics. Eleanor, Texas. This is Shane Mullen with Mullen & Mullen Injury Law Firm. If you're injured in an accident, don't give the insurance company a recorded statement until you call my office first for a free consultation and some free advice. Texas is a comparative negligence state. That means insurance companies often try to place some degree of fault on you to reduce the compensation that you otherwise deserve, even if you had a green light and the other party ran a red light. Tổng cộng của IDF, truyền thông Liban liên kết với Hezbollah đưa tin vụ phóng rocket đã gây ra đám cháy ở một số địa điểm tại cao nguyên Golan gần biên giới. Đây cũng là tin tức của đài VVA 1600 ngày AM local của địa phương em nha. Nhưng mà phát sóng hơi sớm nên tự sóng còn hơi yếu, nhưng mà mình có thể nghe được. Ông Netanyahu tuyên bố Israel sẽ không chấp nhận lực lượng Hezbollah hoặc Hamas ở Liban làm tổn hại Quang Hùng đó, số phóng viên của đài VVA 1600 AM. Và thưa quý khán giả, quay sang các bản tin về châu Á thì Thủ tướng Australia được người Trung Quốc khen ngợi. Trong một video quay chiếu Thủ tướng của Úc là Albanese đi dạo tại Thượng Hải đã làm xôn xao mạng Trung Quốc, và người dân nước này khen ngợi ông là thân thiện và đẹp trai. Phóng viên Will Glasgow của tờ Australian cuối tuần trước cho biết đã vô tình bắt gặp Thủ tướng Anthony Albanese
mặc quần áo thể thao cùng các nhân viên an ninh đi dạo ở bến Thượng Hải. Đây là sứ ngôn viên Bảo Trân mỉm cười của vẫy tay và đáp lại trong khi đi qua người phóng viên này. Glasgow kể rằng khi biết người đàn ông vừa đi qua là Thủ tướng Úc, nhiều người Thượng Hải đã ngỡ ngàng khi nhân viên an ninh của ông khá thoải mái và ông cũng thân thiện trò chuyện với người qua đường. Video thu hút sự chú ý nhiều tới mức được Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường nhắc tới trong cuộc gặp gỡ với Thủ tướng của Úc ở đại lễ đường Nhân dân hôm 7 tháng 11. Ông Lý Cường nói rằng ông Albanese đã trở thành hiện tượng trên mạng xã hội Trung Quốc. Ông Lý Cường cho biết thêm rằng ông coi Thủ tướng Albanese như lão bằng hữu sau khi hai người gặp nhau 4 lần trong năm qua. Tại Trung Quốc, cách gọi nhau là lão bằng hữu thể hiện cảm tình đối với người đối diện, đồng thời cho thấy sự quen biết và tin cậy. Thủ tướng Anthony Albanese 60 tuổi thăm Trung Quốc từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 11, là lãnh đạo của Úc đầu tiên tới Trung Quốc kể từ năm 2016. Hai bên cùng đồng ý sẽ nối lại các cuộc gặp cấp lãnh đạo thường niên, cải thiện mối quan hệ trước đó gặp nhiều mâu thuẫn. Thưa quý vị, bản tin châu Á tiếp theo cũng có liên quan đến Trung Quốc. Trung Quốc lại có thêm một công ty bất động sản đang trên bờ vực phá sản. Sau khi hai gã khổng lồ bất động sản là Evergrande và County Garden đã rơi vào cảnh vỡ nợ, thì Trung Quốc hiện nay đang cố gắng cứu một công ty bất động sản lớn khác, đó là Trên khỏi tình trạng tương tự. Trên là một công ty bất động sản đang đứng trên bờ vực vỡ nợ tiếp theo của Trung Quốc, lại bất ngờ nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ từ các nhà chức trách tại Thẩm Quyến. Trong cuộc trao đổi với các công ty tài chính, từ Ủy ban Quản lý và Giám sát Tài sản Quốc doanh của Thẩm Quyến cho biết họ tin tưởng là Venki có đủ tiền mặt và các công cụ tài chính cần thiết. Công ty nhà nước là Metro Group, một cổ đông của Venki, cũng cho biết họ không có kế hoạch giảm số lượng cổ phần đang sở hữu và sẵn sàng mua trái phiếu của doanh nghiệp này vào thời điểm thích hợp. Những tuyên bố này được đánh giá là trái ngược với những động thái trước đây của Trung Quốc đối với hai công ty là Evergrande và County Garden. Tại thời điểm mà hai trong số những doanh nghiệp bất động sản ok, em tới rồi, gần như không đưa ra những tín hiệu hỗ chúc trợ quý vị một để ngày khôi phục làm việc vui vẻ. thị trường. Tổng chào. Đến nay thì